Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh giới thiệu của Pro-Keeper Sài Gòn. Mình là Leo đây. Và hôm nay chúng ta sẽ đến với một hãng găng rất nổi tiếng từ nước Đức. Đó chính là bộ sưu tập Pure Island đến từ nhà sản xuất găng tay nổi tiếng U-Sport. Là dính luôn. Một số thủ thành đại diện cho U-Sport phải được kể đến như Areola của Fulham FC, Mendy của Chelsea FC và Bono của Sevilla FC. Và gần đây nhất chúng ta còn được chứng kiến anh chàng Ederson, thủ môn của Man City, trải nghiệm mẫu găng cho bộ sưu tập mới nhất Pure Island này. Và không biết là liệu anh chàng sẽ kết thúc ở một bến đỗ mẫu găng nào đây. Các bạn hãy cùng chờ xem liệu U-Sport có nhảy vào để tranh giành anh chàng Ederson này hay không. Và bây giờ chúng ta sẽ nói đến về cái tên Pure Island của bộ sưu tập lần này. Vậy Pure Island là gì? Dịch nôm na ra là sự liên kết thuần khiết. Nếu như các bạn nhìn vào tổng thể của đôi găng lần này, chắc hẳn các bạn sẽ lại nói rằng là U-Sport là một hãng găng khá nghèo nàn, họ chả áp dụng cái gì mới lên về đôi găng này cả, nhìn nó rất là đơn giản. Nhưng không, các bạn làm to rồi đó. Hãy chú ý vào chi tiết trên đôi găng lần này, những công nghệ mới và tối tân nhất đã được hãng áp dụng vào đây. Và nếu nói về gọi là sự thuần khiết thì chắc hẳn sẽ nói về phối màu bộ sưu tập lần này, đó chính là màu trắng tinh khôi cùng với màu vàng chanh vô cùng nổi bật và độc đáo. Có một điều thú vị mình cảm thấy theo như khảo sát thì các thủ môn của chúng ta họ thường rất thích những cái đôi găng màu trắng. Điều này giúp họ có thể nổi bật và chiếm spotlight nhiều hơn trên sân. Và tuy nhiên thì đối với màu trắng thì nó sẽ rất là sáng, cho nên nó rất là dễ dơ khi các bạn thi đấu. Nhưng mà đối với những thủ môn chuyên nghiệp thì điều này không thành vấn đề đối với họ. Và chúng ta đã nói về sự thuần khiết rồi, vậy còn sự liên kết thì sao? Leo sẽ nói ở các phần sau, các bạn tập trung lắng nghe nha. Lần này, Leo sẽ giới thiệu cho các bạn đến hai dòng găng cao cấp nhất của U-Sport, đó là chính là dòng găng Super Grip. Và ở đây Leo trên tay hai phiên bản, đây là phiên bản Half Negative Cut và đây là phiên bản Surround Cut. Và để hiểu rõ hơn về hai đôi găng này, chúng ta hãy cùng đi sâu vào chi tiết. Về cơ bản thì hai đôi găng này như nhau, chỉ có khác nhau ở kiểu ngón mà thôi. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào kiểu ngón. Đầu tiên Leo sẽ nói về kiểu ngón Half Negative Cut trước. Thì đơn thuần đây chính là kiểu ngón negative mà thôi. Nhưng mà Half Negative là sao? Ở đây cái ý đồ của U-Sport, như các bạn thấy ở ngón trỏ và ngón út thì cái phần mút nó được kéo dài ra sau một tí. Còn khi mà cái ngón thuần negative á, thì các bạn sẽ nhìn được hai ngón giữa. Ngón thuần negative thì nó sẽ may cái kiểu như vậy. Và bên cạnh các ngón tay thì nó sẽ có những cái lỗ thoáng khí rất là thông thoáng cho các bạn, không có bị hầm và bí. Và dĩ nhiên cái đặc tính của ngón negative chúng ta biết rất là nhiều rồi, nhiều anh em chúng ta cũng đã trải nghiệm rồi, là nó rất là ôm tay và rất là tốt. Nói chung là rất là phổ thông và hợp với lại ngón tay của người Việt Nam đại đa số. Và kế tiếp Leo sẽ nói về kiểu ngón Surround Cut cho các bạn. Thì đây thực chất chính là ngón roll finger mà U-Sport gọi bằng một cái tên khác mà thôi. Thì đối với kiểu ngón roll finger thì như các bạn thấy cái hình dáng cái ngón tay sẽ được may bo tròn theo hình dáng khuôn ngón tay của các bạn. Thì cái điều này giúp cho các bạn khi mang găng tay vào, phần mút sẽ ôm vào ngón tay của các bạn và tạo cho các bạn một cảm giác thật tay và êm ái hết mức có thể. Thì khi mà nói về cái độ thật tay thì không kiểu ngón nào qua được cái kiểu ngón roll finger cả. Và đặc biệt là các bạn nên lưu ý đối với kiểu ngón roll finger, mình luôn nhắc đi nhắc lại rất nhiều lần, hạn chế hết mức tối đa sự vội vã khi mang găng. Và khi mà chúng ta tháo găng hay là mang vào, tuyệt đối không cầm hai ngón này mà giật ra, thì cái mối nối giữa cái lòng bàn tay và ngón tay chắc chắn sẽ bị đứt lìa. Cho nên các bạn nhớ lưu ý phần này nha. Các bạn có nghe thấy tiếng gì không? Ok, bây giờ chúng ta sẽ tiến tới phần mút. Như các bạn đã thấy đó, về độ dính của mút Super Grip chúng ta không cần phải bàn cãi nhiều qua bao thế hệ của Super Grip rồi. Và về độ mềm mại, độ linh hoạt, mút Super Grip cũng làm rất tốt vai trò của mình. Và đặc biệt hơn nữa, đây là lần đầu tiên mút Super Grip được làm trên nền màu trắng. Đây là một màu sắc nó khá là đẹp, theo cảm quan mình của Super Grip lên rất là đẹp luôn. Nhìn nó rất là muối tiêu, nhưng mà nói chung thì nó rất là đẹp. Và bây giờ chúng ta sẽ nói về phần back-end. Đây là phần mà Leo muốn nói cho các bạn ngay từ đầu về sự liên kết. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi sâu hơn vào phần này, Leo sẽ nói chi tiết rõ hơn. Thì toàn thân găng được làm bằng chất liệu Airbrand liền mạch và cho một độ thoáng khí rất là tối đa. Nếu các bạn nhìn kỹ trên dọc cái thân găng này lại từ từ uống nước. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp đến với phần backhand. Đây sẽ là phần mà Leo đề cập cho các bạn về sự liên kết mà Leo đã nói ngay từ đầu. Các bạn nhìn thấy trên backhand của đôi găng lần này, toàn bộ đôi thân găng
được làm từ chất liệu Evren, vô cùng liền mạch và thoáng khí. Điều này giúp cho chúng ta có một độ thoáng khí tối đa cùng với những lỗ thông khí được giấu dưới lớp vải này. Nếu như các bạn để ý kỹ, nhìn trên thân găng lần này chúng ta sẽ liên tưởng ngay đến con Nike Mercurial Touch Elite. Nó rất là giống, tại vì cái phần vải ở đây và các lỗ thông khí ở đây. Kế tiếp, khi mà nhắc đến U-Sport thì chúng ta không thể nào mà không nhắc đến được cái thanh đấm bóng vô cùng hầm hố của hãng. Lần này hãng nó áp dụng một công nghệ đó gọi là Rebound Zone. Thì cái công nghệ này là một miếng silicon được dập nổi những đường vân gây tạo ma sát để chúng ta đấm bóng an toàn và chính xác hơn. Đồng thời trên những cái ngón tay lần này chúng ta sẽ có những cái đường vân. Điều này cũng giúp chúng ta làm tăng ma sát trong những pha đấm bóng có vô tình không trúng mu bàn tay, sượt qua các ngón tay. Thì điều này cũng giúp hạn chế tối đa những tình huống chúng ta để lọt bóng vào lưới. Và kế tiếp thì các bạn thấy trên mu bàn tay lần này, phần mút Super Grip cũng như bao lần trước thì cái phần mút nó cũng sẽ được kéo ra mu bàn tay và kéo dài ra sau. Điều này giúp cho những pha bắt bóng sàn của chúng ta sẽ chính xác và êm ái hơn, giúp hạn chế chấn thương tối đa ở những cái vùng này. Và tiếp đến chúng ta sẽ đến với phần hand strap và cổ tay. Thì như các bạn đã thấy, phần hand strap kỳ này được thiết kế khá là dị. Và đây được U-Sport đặt tên cho là một cái công nghệ được gọi là công nghệ là Dual Fix System. Đó chính là công nghệ được gọi là hand strap đôi, nếu mà dịch nôm na có nghĩa là vậy. Thì cái này thì để mình nói thì rất là khó, thì thôi để mình thao tác cho các bạn. Thì các bạn đã thấy thì cái hình dạng của cái hand strap của chúng ta sẽ như vậy và đằng sau của chúng ta sẽ như vậy. Và để mang găng vào, chúng ta sẽ làm thế này và chúng ta sẽ làm thế này. Đấy, thế là rồi găng của các bạn đã được bó chặt tay rất là kỹ. Nhưng mà theo mình đánh giá thì cái hand strap này thật sự á, nó cũng là một công nghệ mới vào năm 2020 của U-Sport. Tuy nhiên so với hand strap truyền thống thì mình thấy thật sự nó không khác biệt gì nhiều. Và có lẽ khác biệt ở đây chỉ là về cái độ lạ, cái độ độc của nó thôi. Chứ về cái chức năng thì mình cảm thấy nó cũng đôi khi nó sẽ còn làm khó chúng ta hơn hồi găng hand strap truyền thống. Cho nên là nếu mà các bạn nào cảm thấy mình phù hợp với cái mẫu hand strap này thì cứ mua. Còn không thì chúng ta mua để trải nghiệm cho biết cũng được, dù sao thì đây cũng là một công nghệ nó khá là độc đáo. Và ở đây phần cổ tay chúng ta đã bị lược bỏ một cái công nghệ gọi là Easy Entry. Đây là một công nghệ cũng khá nổi tiếng trên cái dòng găng cao cấp U-Sport lúc trước. Có cái công nghệ đó là nó sẽ có một phần cổ thun ở đây để cho các bạn mang găng vào dễ hơn. Nhưng phần công nghệ này đã bị lược bỏ ở bộ sưu tập trên đôi găng lần này. Và chúng ta vẫn sẽ có một cái miếng kéo găng xuống đây, còn hoàn toàn là cổ thun bình thường. Nhưng mà theo mình đánh giá thì cổ thun này cũng không đến mức quá bó và cứng để các bạn có thể khó xỏ vào, cho nên là đúng là phần Easy Entry thật sự nó cũng không cần thiết. Quên, mình còn một điều nữa quên nói cho tất cả các bạn biết là tại ProKeeper Sài Gòn, đối với đôi găng tay độc lạ này, ProKeeper Sài Gòn vẫn có thể ID lên được, phải không anh Thịnh? Được, thoải mái, có gà mái luôn em. Rồi, vậy thì con chân chơi nữa mà không đến ngay ProKeeper Sài Gòn tậu ngay cho mình và ID ngay một cái tên cực kỳ độc đáo và độc quyền nào. Chốt lại, lần này U-Sport đã đem đến cho chúng ta một cảm giác vô cùng refresh, một sự cảm giác tươi mới hơn ở bộ sưu tập Hero Island lần này. Như các bạn đã thấy đó thì đối với U-Sport, họ luôn là những người luôn luôn tìm tòi và đặt ra những phần công nghệ mới trên những đôi găng tay của mình. Đặc biệt là họ không bảo thủ như một số hãng găng khác. Đây là một điều chúng ta cảm thấy rất là tôn trọng về hãng găng của họ. Và đặc biệt hơn, bộ sưu tập Hero Island Super Grip lần này đã đang có mặt tại ProKeeper Sài Gòn. Các bạn nhanh chân lên, tới ngày kẹo hết. Size 8, size 9 nhiều lắm các bạn à. Nếu các bạn cảm thấy thích thì hãy bấm like và subscribe để tiếp tục ủng hộ cho kênh của tụi mình nha. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi, và nếu anh em muốn review thêm những mẫu găng tay nào thì hãy comment ngay bên dưới để tụi mình biết, để có thể đem đến cho các bạn những clip review đánh giá chân thật nhất để các bạn có thể có được những sự lựa chọn sáng suốt hơn trong việc lựa chọn găng tay của mình. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.